Canada và Mexico trả đũa, Hoa Kỳ đe dọa áp thuế mới. Hôm qua, ngày 1 tháng 2, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã ký một sắc lệnh hành pháp áp đặt mức thuế 25% đối với nhiều loại hàng hóa nhập khẩu từ Canada và Mexico, và mức thuế 10% đối với hàng hóa từ Trung Quốc và dầu mỏ xuất khẩu, nhập khẩu từ Canada bắt đầu từ ngày 4 tháng 2 để giải quyết tình trạng khẩn cấp về fentanyl, một loại thuốc giảm đau gây nghiện, trên toàn quốc và dòng người nhập cư bất hợp pháp vào Hoa Kỳ. Thuế quan cũng là một công cụ mà Tổng thống Hoa Kỳ dự định sử dụng để giảm thâm hụt thương mại với các nước khác, đồng thời thúc đẩy sản xuất hàng hóa trong nước tại Hoa Kỳ. Thuế quan không gây ra lạm phát, họ tạo nên thành công. Chúng ta sẽ đạt được thành công lớn, mặc dù có thể có những gián đoạn tạm thời trong ngắn hạn. Thuế quan sẽ giúp chúng ta trở nên rất giàu có và rất quyền lực. Chúng tôi sẽ đối xử rất công bằng với các nước khác. Trước đây, các nước khác đánh thuế chúng ta, nhưng chúng ta không đánh thuế họ. Đã đến lúc phải thay đổi điều đó, Trump nói. Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump cũng để ngỏ khả năng áp thuế đối với đối tác quan trọng của mình là Liên minh châu Âu trong tương lai gần. Để đáp trả quyết định của Hoa Kỳ, Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã ngay lập tức áp dụng mức thuế 25% đối với hàng hóa của Hoa Kỳ có giá trị lên tới 155 tỷ đô la Canada, 106,5 tỷ đô la Mỹ. Phát biểu với các phóng viên, Thủ tướng Canada cho biết gói thuế quan đầu tiên đối với hàng hóa trị giá 30 tỷ đô la Canada sẽ có hiệu lực vào ngày 4 tháng 2 và gói thuế quan tiếp theo đối với hàng hóa trị giá 30 tỷ đô la Canada sẽ có hiệu lực vào ngày 4 tháng 2. Giá trị 125 tỷ đô la Canada sẽ được triển khai trong 21 ngày. Đầu tiên, tôi muốn gửi lời trực tiếp tới Hoa Kỳ, người bạn và hàng xóm thân thiết nhất của chúng tôi, rằng quyết định mới của các bạn không chỉ gây tổn hại cho người dân Canada mà còn cho cả các bạn nữa. Họ cũng vi phạm Hiệp định Thương mại Tự do mà ba nước Hoa Kỳ, Canada và Mexico đã đàm phán và ký kết cách đây vài năm. Đúng, chúng tôi đã từng có bất đồng trong quá khứ, nhưng chúng tôi luôn tìm ra cách giải quyết. Như tôi đã nói trước đây, nếu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump muốn mở ra một thời đại hoàng kim mới cho nước Mỹ, cách tốt nhất là hợp tác với Canada chứ không phải trừng phạt chúng tôi. Ngoài ra, Thủ tướng Canada kêu gọi người dân Canada tăng cường mua sản phẩm trong nước và thúc đẩy tiêu dùng trong nước trong thời gian tới. Giống như ở Canada, Tổng thống Mexico Claudia Sheinbaum cũng đã ra lệnh cho Bộ trưởng Kinh tế thực hiện kế hoạch B, bao gồm các biện pháp thuế quan và phi thuế quan đối với các sản phẩm của Hoa Kỳ, để bảo vệ lợi ích của đất nước. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Mexico cũng nhấn mạnh rằng chính phủ muốn tìm kiếm sự hợp tác và đối thoại thay vì đối đầu với quốc gia láng giềng. Chúng tôi sẽ luôn duy trì đối thoại. Đây là yếu tố cơ bản trong mối quan hệ giữa Mexico và chính phủ Hoa Kỳ. Chúng tôi cũng có kế hoạch A, kế hoạch B và kế hoạch C cho bất kỳ quyết định nào mà chính phủ Hoa Kỳ đưa ra. Điều rất quan trọng hiện nay là người dân Mexico phải biết rằng chính phủ sẽ luôn bảo vệ phẩm giá của người dân, rằng chúng tôi sẽ luôn bảo vệ sự tôn trọng chủ quyền và đối thoại bình đẳng. Sau Mexico và Canada, Trung Quốc cũng ra tuyên bố phản đối việc Hoa Kỳ áp dụng mức thuế bổ sung 10% đối với các sản phẩm từ Trung Quốc. Tuyên bố của Bộ Thương mại Trung Quốc hôm nay nêu rõ, việc Hoa Kỳ đơn phương tăng thuế quan đã vi phạm nghiêm trọng các quy tắc của Tổ chức Thương mại Thế giới, WTO, không những không có lợi cho việc giải quyết vấn đề fentanyl mà còn làm gián đoạn nền kinh tế và hợp tác thương mại giữa hai nước. Các quốc gia, Trung Quốc sẽ đệ đơn kiện lên WTO và thực hiện các biện pháp đối phó thích hợp để bảo vệ quyền và lợi ích của mình. Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng chỉ trích quyết định áp thuế của Hoa Kỳ, nhấn mạnh rằng không bên nào có thể thắng trong một cuộc chiến thương mại. Tuy nhiên, Cố vấn thương mại hàng đầu của Tổng thống Donald Trump, Peter Navarro, cho biết có khả năng Hoa Kỳ sẽ tăng thuế nếu Mexico, Canada hoặc Trung Quốc đáp trả mức thuế mới được công bố.